Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I will be correcting the writing test 1 for my students. So 5 students from class IELTS 39. And we are working on writing test 1, test 1, Cambridge 16 academic practice test book. And so they have already watched 2 videos before they attempt to do this writing. Các bạn có coi hai cái video thầy gửi trước khi làm bài này chưa? Dạ rồi này. Anybody else? Rồi đấy. Okay, you did. Okay, good. Video này mình sẽ làm cái writing test 1 và Cam 16 academic. Okay. Now, the charts below show the changes in ownership of electrical appliances and the amount of time spent doing housework in households in one country between 1920 and 2019. Hai cái biểu đồ này nó chỉ được những sự thay đổi về sự sở hữu của thiết bị điện và cái lượng thời gian dành để làm việc nhà ở các hộ gia đình ở một đất nước giữa năm 1920 và 2019. Không biết mọi người có nhớ có cái vụ mà nhầm lẫn khi mà nói rằng là cái số lượng giờ làm housework nó phụ thuộc vào cái thiết bị điện không? Do you remember that mistake? I already described that in my videos, in my previous videos. So hopefully you don't make that mistake again. Hy vọng các bạn sẽ không phạm cái lỗi sai về logic đó nữa. Okay. Now let's look at Miss Ngân now. So line chart compares. Nó là hai cái line chart là nha. There are two line charts. You have to be careful, Miss Ngân. Mà em không biết chữ S mà bắt em xóa đi. That's why I told you when you put your writing here, you have to correct it carefully. Phải đưa vào trên cái Google Doc này, phải kiểm tra cho thật kỹ chứ. Trời ơi. Lỗi là gì? Đi làm mà bị như vậy coi như người ta mắng cho đấy. Trời ơi. You have to be careful. Okay? The line chart compare the transformation in ownership. Okay. Transformation, sự thay đổi hình đổi dạng ha. Trong trường hợp này dùng chữ thay hình đổi dạng, transformation nó hơi bị quá đáng. This is a bit too much. Transformation, I think, it's not a good word here. The changes, so you can keep it, no problem. Có một số từ có thể thay đổi được, còn một số từ giữ nguyên không sao đâu, miễn sao đừng có thay đổi hết. You don't have to change every word, you know. Just use the same word. Change a few of them, it's okay. Miễn sao mình thay đổi một vài cái là được, không cần thay đổi hết đâu. Nhưng mà những cái lúc mà mình thay đổi từ á, nhiều khi nó lại không phù hợp thì bị trừ điểm nha. If you paraphrase the words and it becomes inappropriate, you get a minus. Trừ điểm đó nha. In ownership of electric gadgets. Okay, good. And number of hours of housekeeping. Housekeeping means the act that you keep the house and everything running smoothly. Cái hành động mà mình giữ cho cái nhà và mọi thứ nó vận hành một cách trơn tru, nó chính là housekeeping, giữ nhà. But housekeeping can also mean housework as well, so I will accept that, chấp nhận. Tại vì nó có thể gần bằng nghĩa với chuyện làm việc nhà. Oh, well, per week in particular nations. Wait. In one country, you change it to in particular nations, plural. It's not correct. Một đất nước mà em biến thành là ở những đất nước cụ thể, nó nghe đâu đúng đâu. It's not true. So you can say in a particular country or in a particular nation. From, okay, this one to this one, okay.
Good. Is it clear that the proportion, okay, overall, of 3 electrical appliances increase in that period? True. Cả ba đều tăng. Actually, there are 3 proportions. 3 cái tỷ lệ lận. There are 3 proportions. So let's check this word. Is it plural or is it only singular? Mình coi nó plural hay nó singular. Từ này là số ít số nhiều. So proportion, countable plus singular or plural verb. Nó đếm được nha. Nhưng mà nếu mà muốn nói về tỷ trọng nói chung là không đếm được. So if you want to say proportion in general, it's uncountable. But normally it can be countable, yes. Proportions, yeah. Plural. Mức độ cái gì đó. Hình dáng, kích cỡ cái gì đó. So in this case, because you said 3 electrical appliances, there should be 3 proportions. So should be plural, you know. 3 cái đường này lận mà, cho nên 3 cái tỷ lệ khác nhau chứ. While the number of hours of housework, it's, bạn nào bỏ cái con chỏ đi. Please remove your cursor so I can see it. Bạn nào bỏ con chỏ đi, anonymous con nè, bỏ ra. Okay. While the number of hours of housework is expected to see the most dramatic changes. Expected. Tại sao chỗ này em dùng quá khứ mà chỗ này em là dùng hiện tại hoàn hiện tại đơn vậy? Why here is like past tense and here is like present simple? This one happened in the past already. Cái chỗ này nó phát hiện nó diễn ra trong quá khứ rồi. So what the number of hours of housework was expected to see the most dramatic changes. Đã được mong đợi để nhìn thấy được những sự thay đổi kịch tính nhất. Đã được mong đợi để nhìn thấy được. Nó phức tạp chi vậy? Why you need to make it complicated like this? What's expected to see? Just say saw the most dramatic changes. Nói chung làm sao nó chân phương, nó dễ hiểu. Okay, just make it easy to understand. Don't complicate it, because if you complicate it, people will think that it's hard to understand, and that is a minus for your CC score, okay? Người ta mà thấy nó khó hiểu, viết khó hiểu sẽ bị trừ điểm CC, coherence and cohesion. At the beginning of the period, there was a significant increase in the percentage of refrigeration. No, it's actually refrigerator. Refrigeration là sự làm lạnh bằng tủ lạnh. But actually it's percentage of refrigerators. From around, okay. This is not just a significant increase. You can say significant increase, but this is much more than that. This is a 30 times increase. This is even more than dramatic. Từ 3% lên 90% là một sự gia tăng 30 lần. Nó còn hơn cái dramatic nữa nha. Cho nên là significant increase nó nghe nó không đủ. Maybe just say there was a dramatic increase, you know, and then it remained unchanged at 100% throughout the period of study. The period under study. No, this study has already been done, so it's not under study anymore. The period of study. Cái khúc này là 2019 hết rồi, cho nên cái study nó không còn nữa, cho nên nó không còn under study, nó không còn đang nghiên cứu nha. Then throughout the period of study. Vacuum cleaner image. Data, what?
Nó chỉ là vacuum cleaner data thôi. Thông số về vacuum cleaner. Vacuum cleaner data showed. Mấy cái này mình nên đồng nhất về thì sử dụng. We need to make the tenses correct and consistent. A similar tendency to refrigerator. Adjust. Cái chỗ này á, mình đưa ra thêm một thông tin phụ thêm thì mình nên có dấu phẩy như thế này. So we are providing an extra information. So we should put a comma here, you know. Okay. Mình lặp lại cho 1920 rồi. You're repeating 1920. You can say after then, sau cái lúc đó. After that, I think after that. Sau điều đó, tức là sau 1920 rồi. Because you mentioned 1920 before that. Mình đã nói 1920 trước đó, cho nên chấm cái. Sau điều đó, sau đó, tức là người ta hiểu được là sau 1920 rồi. After that, it can be seen that the proportion of vacuum cleaners rose by 20% every 20 years. Okay. Đúng rồi. Mỗi 20 năm nó tăng 20%, đúng rồi. Every 20 years increase. Until 1960, okay. Đúng là nó lên đến tận 1980 chứ. Until 1980 actually. Then a slow increase reach a plateau. Sau đó một sự gia tăng chậm đã đạt được đến một cái chỗ mà nó bằng phẳng. Okay, at the end of the period. Đúng rồi, cách viết như thế này ổn. Nói về sự tăng giảm. Very good. A similar tendency to refrigerator. Nó so sánh giống nhau nè. This is a comparison. Very good, rất tốt. Nó phải có sự so sánh qua lại. Now, in comparison, washing machines experience an increase, beginning at just around 40 in 1920. Surging mean increasing. Nó trồi lên. Surging mean increasing. Surging to more than 30%. Actually, it's surging by an amount, not to an amount. Nó gia tăng đến cái khoảng đến 70 lận nha, cho nên là nó tăng một cái đoạn là 30 mới đúng. Surging by, đó, dùng sai giới từ rồi, the wrong preposition, you see. Surging by more than 30% in 1960, and then cái gì went down? It went down gradually to nearly 10%. What? Em xài sai giới từ rồi. To là đến đúng con số đó, còn cái by mới làm cái khoảng nha. Wrong usage of preposition, miss. Increase to, decrease to. If you increase to a number, you said you use to. If there's an amount that it increase, you use by, okay? By nearly 10% before recovering in 1919 at just above 70%. Okay. On the other hand, the amount of time spent washing clothes preparing meals and cleaning. Đúng rồi, thay bằng này được. Ok, you can use the information here. Có thể dùng cái thông tin nó cho sẵn dưới đây. And cleaning showed
A decrease trend, một xu hướng giảm. I think it's decreasing trend, a decreasing trend, một cái xu hướng nó đang giảm từ từ xuống. It's a decreasing trend because it's slowly decrease, you know, slowly. A decreasing trend. Well, at just 50 hours a week in 1920. Cái này không cần thiết. Cái chữ drop này không cần thiết luôn. This is not necessary. To 20 by 1960 là được rồi. Show ra một cái xu hướng đang giảm ở chỉ 50 giờ một tuần vào năm 1920 đến 20 vào năm 1960 là người ta biết rồi. So here you do not need to have the word drop here. And you mentioned hours here already. You do not need to repeat it. Mình đã nêu cái chữ hours ở đây rồi, mình không cần phải lặp lại nó ở đây trong cùng câu. In the same sentence, you do not need to repeat units. Không cần phải lặp lại units lắm. Okay, from that time onward, is it onwards with S or no? Có S không? I think it's onward with S, yeah? But you can usually use onward without S as well. Không S cũng được. From that time onward, it decreased. Em bị cái lỗi về cái thì sử dụng hơi bị nhiều không? You have a grammar problem quite a bit. Decrease slowly. Reaching above 10 hours at the end of the period. Okay. Có vẻ cảm giác như là Ngân nói về cái vụ mà cái bảng bên dưới này nó hơi ít quá so với lại cái bên trên này. It feels like you write a lot about the first chart, but you did not write much about the second one. That is a reduction in your task response, okay? Bị giảm điểm task response xuống do nó yêu cầu là cả hai. Mình phải đồng đều hơn. You need to write both of them kind of equally, okay? You don't want to have your task response point decrease. Không muốn bị giảm điểm task response đâu nha các bạn. Okay. Try to write more about the second chart. Okay. That will help. Okay, good. Any question, none? Yes? Cái graph thứ hai không có cái gì để so sánh ạ. Nhưng cũng không biết so sánh gì nha. Trong cái mình có thể so sánh là ví dụ như bây giờ em nhìn nè. In here in this graph, if you find like it's hard to compare, there's not many things. Look at the decrease here. Here it decreases quickly, but here it decreases slower, much slower, right? That is one thing you can compare. Đó, mình có thể so sánh cái khúc này nó giảm một cách nhanh chóng hơn nhiều so với cái giai đoạn từ 1960 trở về sau. Đó là một cách so sánh. Or there's another way. Look at this one. From 50 to 35 and 35 to about 20. That's a decrease of about 15 hours for every 20 years, right? Có mỗi 20 năm nó giảm 15 giờ nè. Còn chỗ này từ 1960 lên 2019 giảm nhiêu? From 1960 to 2019, it's like only 5 and then this one remain the same. Cái khúc này nó y chang nhau nè, em phải nói nè. Here it's like it remains unchanged. This one decrease only 5 hours and this one only like another 5 hours. Có khá nhiều thứ chứ. There's quite a bit of thing to compare, you know. Any question? No. Okay, good. Try to improve it and you get better. Ráng cố gắng chỉnh sửa cho đó. But unfortunately, because you didn't write much about the second chart, so your task response point was not good. And your grammar point is not that good because you didn't use the verb consistently. Em bị trừ cái điểm task response và em bị trừ cái điểm grammar hơi bị nhiều á. Cho nên là bài này chắc chỉ được 6 chấm thôi. I think it's about 6.0, I think. Now, time for Bảo. 176.
Surely this one is more. 223. 223. Okay, the judge of the percentage household who owns. Wait a moment. Okay, with electrical appliances means that they own it. Ok, những hộ gia đình với những thiết bị điện tử tức là họ có sở hữu nó. Good. Nhưng mà cái chuyện họ sở hữu nó trong quá khứ nha. The fact that they own it is in the past. So own 3 types of electrical appliances: washing machine, refrigerators. Let's just put it in plural, shall we? Number of hours of housework per week per household. So it means that each household's number of hours. But the problem is, Bảo, you remember what I told you about apostrophe s? Nên nhớ cái vụ apostrophe s không? Cái dấu phẩy sở hữu cách của s không? Dùng trường hợp nào? We can only use it with like name of people or people or, you know, dùng như con người thôi nha, hoặc là tên người hoặc là cái gì đó giống liên quan đến con người. But household here is a non-living thing. Hộ gia đình, cái chữ hộ gia đình đây là một cái điều mà không sống. It's a non-living things. You cannot use apostrophe s like this. Không dùng cái dấu phẩy sở hữu cách là được nha. Okay. So let's just put it like this. And each household number of hours. Or the number of hours of each household. Wait, it's the number of hours doing housework weekly. What the? Nó là số lượng giờ làm việc nhà hàng tuần của từng hộ gia đình mới đúng. Okay. The rate of households with electrical appliances, cái tỷ trọng, tỷ lệ của những household with electrical appliances, experience upward. Cái chỗ này mình nên tách ra. I think here you should split it into another paragraph. So it's more clear, nó làm cho mọi thứ nó rõ ràng hơn, người ta hiểu mình đang làm gì. The rate of household with những xu hướng gia tăng hay là một xu hướng gia tăng? Is it plural? Should it be plural? Cái tỷ trọng của những hội không no plural đúng không? Nó là một cái xu hướng gia tăng. It's just one upward trend. And all, em lặp lại với appliances nè. You repeat the word appliances again. Tỷ trọng những hộ gia đình với những thiết bị điện tử đã trải qua một cái xu hướng gia tăng là đủ rồi. Tại sao lại cần thêm ở tất cả mọi cái appliances chi nó vậy? This is redundant. Dư thừa, redundant. It should not be there. While the number of hours of a household. Em bị lỗi này. Cái chỗ này thực sự là cái thông tin per week này nè, nó dư thừa nữa. This is like redundant again because here you mentioned already at the beginning. Phần mở bài đã nói rồi. So while the number of hours doing housework là được rồi. Trong khi số lượng giờ làm việc nhà không cần hàng tuần nữa cơ. You don't need this one. The number of hours doing housework decrease gradually over the time period. Dư thừa cũng bị trừ điểm nha, tại vì nó ảnh hưởng đến cái độ mạch lạc của cái bài.
if you have too many words unnecessary, it also affects your coherence and cohesion point, because it doesn't make the whole essay easy to read, you know, không dễ đọc cả bài. Giảm từ từ, okay. Okay. The rate of household in a washing machine was the highest. Các bạn phải chú ý nha, các bạn còn lại phải chú ý nha. Learn from your friends' mistakes too, so you won't commit the same mistake in the future. Để các bạn sẽ không phạm phải một cái lỗi y chang như vậy trong tương lai. The rate of household in a washing machine. Đó là lý do tại sao thầy bắt các bạn coi cái video sửa bài á, của những khóa trước á, là để học từ cái lỗi sai của các bạn khác xem sửa như thế nào. Wait, are you sure with a washing machine? Có chắc là chỉ có một cái máy giặt không? They say electrical appliances, but it doesn't say anything about is only one washing machine or many of them, okay? Nó chỉ nói là cái phần trăm hộ gia đình với những thiết bị điện tử, nhưng mà không biết rõ là có bao nhiêu thiết bị điện tử. Right? You're not so clear. And then household with S here, you need to say washing machine plural, okay? Những hộ gia đình là số nhiều rồi nè. Thì đương nhiên họ phải sở hữu nhiều cái máy giặt chứ. You know? Yeah. Logic problem again. Vấn đề logic. No. It's okay, you will make a lot of mistakes. You will improve it, you know. Từ từ sửa, từ từ phạm lỗi thì sửa thôi, từ từ nó sẽ ổn thôi. What's the highest among all the appliances which appear to be... Không mà hỏi thiệt. Cái bài này mấy bạn làm tốn nhiêu lâu vậy? How long did it take you to do these exercises? Em bài này 1 tiếng. An hour? Yeah, tại vì phải nghĩ. You have to think. Okay, 1 hour is okay. Now try to squeeze the time down to about 20 minutes, 15 minutes even. Lúc đầu thì làm tiếng thì từ từ nữa mình sẽ cố bóp nó vô còn có 15 phút thôi là được rồi. Tại vì còn 5 phút phải coi lại. You need 5 last minutes to fix correct mistake. So try to do this one in about 15 minutes. Slowly you do that. Don't need to rush, okay? Không cần phải rush, phải ép bản thân quá. Từ từ thôi. Just do it gradually. Wait, are you sure it's the highest? Nó chỉ highest ở giai đoạn đầu tiên thôi nha. It's only the highest in the 1920 to 1940. Washing machine. What? Cái thông tin này nó là phụ thêm hay là thông tin chính vậy? Bảo, mệnh đề quan hệ này là phụ hay là chính? Well, Mà điều này có vẻ như là 40% và 1920 nó chỉ là thông tin phụ thêm thôi. This is only like a extra information you provide. So, remember this one? Mệnh đề quan hệ không xác định, remember? Oh no. Indefinite relative clause to give extra information, you need a comma here. Mệnh đề quan hệ không xác định để cho thông tin phụ thêm nhá. Okay. It's okay to make a lot of mistakes now instead of in the exam. Bây giờ phạm lỗi ok, nhưng mà lúc đi thi chết đấy. It was gradually. Wait, con số thì nó giảm, nó tăng, chứ đâu phải là nó bị giảm, bị tăng. If it's a number, it increases, it decreases. You don't use the passive form in here. It gradually didn't increase to reach. Nó tăng từ từ để đạt được khoảng 75. Có cần không? Nó tăng từ từ đến số 75 là được rồi, isn't it? It gradually increased to about 75%. Okay. What's the problem?
Có vấn đề gì à? Am I being too strict here? Ủa khó quá, có mà đâu thầy thầy. khó quá hay sao? Am I being too strict here? Không, thực sự cái người giám khảo phải như thế mới là giám khảo tốt được. You have to be strict to be a good examiner. The percentage of households who own. Nè, mình dùng chữ own rồi mình dùng chữ possess đi. Sở hữu. Nhưng mà chuyện họ sở hữu là trong quá khứ. They possess things in the past. Cái chuyện con người ta sở hữu trong quá khứ. Are you sure they possess only a refrigerator? Lại nữa, vấn đề về số nhiều số ít nè, plural or singular. Yeah. And here Vì once sai hết again. rồi mà. Không, nó chỉ sai về cái chỗ này thì có thể chấp nhận được. It's only like a grammar problem, grammar mistake. Yeah. Chỉ vấn đề về grammar thôi. Ok. Cái percentage thì là nó tính số ít, ở đây was là đúng. The percentage is singular, so was. Okay, at the lowest in 1920. Ngoài tôi kiểm tra lại coi. Nhiều khi Okay, làm need to họ recheck. loạn luôn gì. Say again? Với lại em nói nhiều khi làm cái xong loạn luôn gì. Skyrocket thì đúng rồi, dùng cái skyrocketed là đúng nè. Correct. Okay. Moreover, there was a gradual increase of 10% in 1980 and after that. Cái until the end of the period này quen. This phrase sounds familiar. Sao vậy? Sao nghe giống bài của Ngân vậy? What? Really? Ý tưởng lớn gặp nhau chăng? Wow. Sounds like similar to Miss Ngân. Until the end of the period. Lớn gặp nhau thôi phải ạ. Say again? Chỉ lớn gặp nhau thôi ấy mà. Tôi tưởng lớn gặp nhau. Okay. Great minds think alike. Great minds think alike. Ý tưởng lớn gặp nhau. Okay. Có một cái gì đó. Washing machine, refrigerator. Ủa còn cái máy khác đâu? Where's the last one? Where's the last machine? Như bên phải. I didn't see it. Tôi mới thấy có hai máy. I only see like washing machines and refrigerator. Where's the other one? Cái máy thứ ba đâu em? Bên trên có này. No, I didn't see it. Cái đài. Just washing machines and then Em bỏ đại refrigerator. nó ta. Say again. Đánh xong. Cái là em đánh xong em copy Word qua em bỏ đại nó ta. Bỏ đại. Em tưởng em bỏ đại. Student these days. Khoan em coi. Where's the third? Appliance. Thì em Đó, em thiếu cái đó một phát thôi là em bị trừ điểm về task response dữ lắm luôn, tại vì nó liên quan đến cái cấu trúc của cái bài. Nó quên nói một cái. You forgot to mention about the third machine. It will affect your task response point a lot. The amount of time, okay, was 50 hours per week and decreased steadily to 20 hours per week. Ủa vậy thôi hả? Just that's it? Then the amount of time reached the percentage of 10%. Hả? What? Nó là 10 giờ nha, chứ không phải là 10% nha. It's 10 hours, not 10%. Khoan. Then amount. This is not percentage, this is hours. No. See, một đống lỗi.
Anyway, don't worry about it, you learn slowly. Từ từ chúng ta sẽ học thôi, không có gì hết á. It's okay. This is your first essay, isn't it? Yeah. Is that your first essay, Bảo? Yeah. It's okay. Yes. It's okay to make a lot of mistakes in the first time. It's okay. Lần đầu tiên đương nhiên phải phạm nhiều lỗi rồi, no problem. Nhưng mà thì nghĩ là bài này chỉ được 5.5 thôi. I think it is only about 5.5 because you forgot the third appliance and here you didn't say much about the second chart. Có hai lỗi. Thứ nhất là cái second chart em không nói nhiều lắm vậy nữa. Trong khi đó cái phần này em là thiếu mất cái máy thứ ba. Cho nên ảnh hưởng đến điểm task response hơi bị nặng đó. Task response đến 40% số điểm nha. Remember, task response like 40% of your grade. That's a lot. So maybe it's about band 5.5, I think, about that. Linh. Okay, to graph, demonstrate, to shift in the... Những sự dịch rời, sự chuyển rời. Okay, good. A shift in the proportion of families possessing electrical devices and the amount of time they spend. Cái chuyện họ làm housework nó diễn ra từ trong quá khứ rồi em. They spent because they did it in the past. In a country, it can be seen that there was an increase in the percentage household in 3 types of electrical appliances. Are you sure they own 3 types? Em có chắc là họ sở hữu 3 loại đó luôn không? Hay là họ chỉ own mỗi một bên một cái chẳng hạn? Linh. Nhưng are you sure they own 3 types? What about if they own one of them each? There's no information about this. Hoàn toàn không có thông tin về chuyện này nha trong cái bài này nha. Look at this one. They say percentage of household with electrical appliances, but you cannot say that they own 3 of them, right? Mình không thể nào nói rõ là bây giờ họ own, họ sở hữu cả 3 cái thiết bị này. Đây là một cái lỗi logic. This is a logic problem. Because you assume that they own all 3 of them. Em giả định là họ sở hữu cả 3 cái. But it was not given here, remember. Task 1, whatever you saw, try to say it true to what you were given. Phải viết làm sao mà nó true, nó rõ, nó chính xác, y như những cái em được cho thôi. Cho cái gì, nói cái đó thôi. Don't assume too much. Đừng có giả định. Okay, so in the percentage household. But on the other hand, she didn't say that owning all 3 types of electrical appliances. Mặt khác bạn lại không nói là sở hữu tất cả 3 loại, không chữ all đó, cho nên là chỗ này là chấm trước được. She didn't say that owning all 3 types. So here I think maybe it's acceptable. Có thể chấp nhận được, I think. Nhưng mà Linh cẩn thận nha Linh ơi. Be careful. Miss Linh, are you there? Hello. Miss Linh, are you there? Hello. Có ạ, nếu nghe thấy em nói không ạ? Okay, good. Alright, good. Wheels. Nghe British gớm nhỉ? Sounds very British. Wheels is wild. Okay. Wheels witnessing the reduction. I đang witness. Cái vấn đề là cái chủ ngữ, cái lựa chọn chủ ngữ. This is subject choice error, lỗi về sự lựa chọn chủ ngữ. I witness, who witness? Cho nên không biết được I witness. Nó phải là cái gì? Đã có một sự giảm thôi. You can just say wheels. There was a reduction. Hoặc là nếu không muốn lặp lại cấu trúc there was gì đó như này,
Mình có thể ghi câu dạng bị động đó là a reduction was witnessed. You can use the past form to avoid repeating their words. So whilst a reduction was witnessed. Trong khi đó một sự giảm đã được chứng kiến. Một sự giảm đã được chứng kiến. A reduction was witnessed. In the time each household spent on housework throughout the period. Okay, as is illustrated in the first diagram, như là được biểu đạt trong cái đồ thị đầu tiên. Okay, good. This is a sense of style. Đây là một cái dạng phong cách viết nè. As is illustrated, như là được biểu đạt. Okay. Okay, there might be a bit of problem here. They own or they have these machine. Doesn't mean they use it. Cái đề bài nó nói là họ có sở hữu, họ có mấy máy này. Có chắc là họ xài không? Không chắc nha. Nhiều người họ có đồ không xài nha. Remember, a lot of people they own things but they do not use it. So this is another problem with logic. Proportion of family having. Be careful. Đó, các bạn thấy không? Học writing sáng não lên chưa? You see, when you studying học writing, như học văn á. Yeah, nó rất logic luôn chứ không phải là cứ chàng Giang Đại Hải muốn viết gì viết đâu nha. Having washing machines and vacuum cleaners do that 20% and 30%. Có chỗ này phải có dấu phẩy mới respectively nha. It's comma and respectively. Nếu muốn xài respectively theo kiểu mà tính từ respective á, mình để đằng trước cái số 40% này hoặc 30% này. You can use respective here at a respective 40% and 30%. Whilst trong khi cái đó của refrigerator. Accounted for tiny number. Okay, câu phức này khá ổn. This complex sentence, good. Okay, surprisingly, đáng ngạc nhiên thay. Experience a search, trải qua một sự trồi lên. Experience a search to the same point. The same là một cái từ rất là yếu. Same is not a good word for IELTS writing, I believe. Experience a search to a similar point. Đến một cái điểm giống như thế. Ủa thầy ơi, tại sao là không phải xem được này? Same là văn nói. Same. It's the same, yeah. But in this is written language, you need to make it sound more academic. Phải làm sao cho nó trịnh trọng hơn cho văn viết chứ. Oh, okay. Thank you. Giống như là em coi văn bản đi. Nên người ta sẽ không bao giờ ghi là con số dành cho con số tủ lạnh và máy hút bụi trải qua một sự gia tăng y chang cái điểm đó ở 100%. Không bao nghe thấy chữ y chang trong văn viết rồi đó. Người ta sẽ ghi là giống nhau. Đúng không em? Dạ. Trong văn bản bao giờ ghi chữ y chang đó, sẽ dùng ghi giống nhau. Cũng giống như là này chỉ nói vui, cũng giống như là nếu mà nói người nào đó sao ngu si quá vậy, người ta không nói ngu si trong văn bản đâu, người ta sẽ nói là không thông minh. Thiếu thông minh. Hoặc là nếu mà ghi mà nó ông bướm mà nó ghi nó bay bướm hơn, sẽ ghi là anh chị ta luôn có sự thông minh nhưng anh chị ta luôn nhanh hơn sự thông minh ấy. What the heck is that? Okay, anyway, forget what I just said. Anh chị ta luôn chạy trước sự thông minh của họ.
Search to a similar point at 100% after 8 decades. Huh. Sau 8 thập kỷ. From the time onwards. Cái chỗ này nó không có dấu phẩy thì nó hơi bị... I think you should have commas here, I think. Oh, maybe no, it's fine. Thêm vào đó, okay, the percentage of washing machines rose moderately, tăng một cách từ từ, một cách vừa phải. Đến đúng con số trên 70%, okay. Bất chấp giảm nhẹ vào năm nay. Despite decreasing slightly. Cái chỗ này decreasing này là thầy cho đúng nè, tại vì cái chủ ngữ người ta dùng decreasing, người ta sẽ hiểu chủ ngữ nó là gì. Là cái này. This is a subject. If you use decreasing here, people understand that. Despite the percentage of washing machine decreasing slightly. Okay. Okay. Washing machine, refrigerator, vacuum cleaner. Okay. Okay. According to the second graph, in 1920, các bạn nào cũng biết hơi ít về cái video số 2 đó. Why everyone writes so little about the second chart? Giảm một cách đáng kể sau 4 thập kỷ. Okay, good. This is a good comparison. After that, there were less and less families spending time for housework. Đây là một cái sự gia đình không tốt. Sau đó đã có ngày càng ít các hộ gia đình dành thời gian cho làm việc nhà. Đây là một cái sự gia đình sai. Tại vì sao? Trên đây nó chỉ nói là cái gì? Số giờ làm việc của hộ gia đình điển hình thôi, nó giảm. Không có nghĩa là ngày càng ít các hộ gia đình làm việc nhà. Em hiểu sự khác biệt về logic chưa Linh? You understand the difference in logic, right? Nghĩ nói lại đi em. Chỗ này nó chỉ nói là những hộ gia đình thì ngày càng làm ít số giờ làm việc nhà thôi. Trong khi đó em là giả định là ngày càng ít hộ gia đình làm việc nhà. Mấy bạn thấy sự khác biệt về cái logic chưa? You see the difference? She said that, okay, here, less and less hours are spent per household per week. But here, she said that there were less and less families spending time for housework. Does it mean they are spending more time doing something else? It was not mentioned. Cái điều này đã không có được nêu ra trong bài nha. This was not mentioned in the task 1, the essay title. Này là một sự giả định không đúng nha. This is not a good I forgot that word. Tiếng quên tôi I forgot that word. Assumption. This is not a good assumption. Mà phải nói đúng hơn là there were less and less hours spent on housework. Đã có ngày càng ít tiếng đồng hồ dành cho việc làm việc nhà mới đúng nha. There were less and less hours spent on housework. Mà chỗ này đã dùng chữ hours rồi thì chỗ này bỏ chữ hours đi. You wrote hours already, so now delete the hours here. Okay, good. I think Lynn did better. And she know how to use some sense of style, yes, and her writing, she know how to use complex sentences. Họ biết cách sử dụng những cái câu phức hơn. Good. And linking words as well, những từ nối các thứ khá tốt. It looks good. But the problem is she made some mistake with subject choice and some assumption that was not even mentioned. Maybe it's a 6.5 only.
Có thể là bằng 6.5 thôi, tại vì thực sự là mặc dù bạn biết rất nhiều thứ, mà biết dùng từ nối, biết viết câu phức rồi, nhưng mà bạn phạm phải mấy cái lỗi về chọn chủ ngữ với lại cái vụ mà assumption, nó giả định những cái không được nêu á. Ok, chắc 6.5 thôi, maybe 6.5 only. Nào, Huy, your turn. ROS. SOS hả? Save our souls. Hãy cứu rỗi linh hồn của chúng tôi. Okay. The diagram provides the changes in ownership of electrical appliances and interval time. Interval time hơi dư thừa, is redundant. This is not a diagram. I think this is like a chart. I think it's better to say chart. Và nó hai chart lận nha. There are two charts, so sự thay đổi về sở hữu. And the time spent doing housework and household. Okay, in brief, tóm tắt lại thì ý của em là những thiết bị điện đang ngày càng được sử dụng nhiều hơn trong các hộ gia đình, có phải ý Huy là vậy không? Yeah, yes. Okay, in brief, electrical equipment, equipment không đếm được nha, remember equipment is uncountable. So electrical equipment is increasingly được sử dụng, being used, is increasingly being used in household. Đang ngày càng gia tăng được sử dụng, is increasingly being used in household. Và nó dẫn đến điều gì? So this part is the result of this part. Quan hệ nhân quả. So maybe a comma here is necessary to separate them. Tách rời hai cái đoạn này ra, hai cái phần này ra bằng cái dấu phẩy này phù hợp hơn. Xong mình nói quan hệ nhân quả với hai cái này. Making the time to do housework less and less. Biến thời gian để làm việc nhà ngày càng ít hơn. Và cái chuyện này là họ nó đang ngày càng được sử dụng này là trong quá khứ rồi. This is in the past already, so was. To begin with. Ủa thế này sẽ viết why nhỉ? Why capitalize it? Chắc là em bị kẹt đấy. And just write it in words, okay? Viết thành chữ đi nha. The percentage of... Dấu phẩy đây nữa. Comma here. Tỷ lệ phần trăm của những hội đình cho cái tủ lạnh. What the hell? What the hell? Chết. Rồi lại mắc cái lỗi mà số nhiều số ít nữa nè. Had a dramatic increase from coming up a slow, lên đến một cái sự gia tăng giảm, lên đến một cái sự gia tăng mà chậm, coming up to a slow increase and reach động từ nó không có đồng đều cái cách sử dụng gì. It's not consistent the way you use a verb. The highest percentage, đúng không? Cái tỷ lệ phần trăm cao nhất. To reach the highest percentage in 1980.
Okay, a similar generator count. Một cái sự đếm tủ lạnh giống như vậy. Tức là một cái số lượng tủ lạnh giống như thế. A similar generator refrigerator count. What? Một cái sự đếm tủ lạnh giống như thế là máy hút bụi. What? Như là A copy bị similar lỗi. generator count. Sorry. Hình như em copy bị lỗi hay sao ấy thầy. Cho nên thầy mới kêu phải coi lại đấy. Em đã coi lại không? Yeah. Did you after you copy you have to read it. See? Sorry. I told you. Em tưởng. Em nghĩ là nó vậy mà. Em tưởng. Ủa thầy. People these days. Con người ngày nay thật là. Nên ghi là giống với lại cái con số cho tủ lạnh là con số dành cho vacuum cleaners. Similar to refrigerator count, it's the one for vacuum cleaners. Giống với cái số lượng đếm về tủ lạnh là cái số dành cho vacuum cleaner. Is the one for vacuum cleaner. Nó phải có chữ the one này nha, quan trọng nha. The one is important here. Tại vì cái the one này nó thay thế cho cái chữ count này nè, con số. The one here replaces the word count or the number for vacuum cleaner. It doesn't make sense if you do not have the one here. Nó sẽ không có make sense, nó không có nghe ra gì á nếu mà em thiếu chữ the one này. Similar to refrigerator count is for vacuum cleaner. Giống với lại con số tủ lạnh là cho cái máy vacuum cleaner. Nó phải là giống với con số tủ lạnh là con số cho vacuum cleaner mới đúng. See? It had 40 years significantly increased from. Lủng củng quá. Nè, tính từ ghép nè, phải có dấu gạch ngang này. You remember? Compound adjective. You need this hyphen. Tính từ ghép. So it's better to say 40 like this, you know. Nó sẽ tốt hơn nếu em viết thành chữ 40 như thế này. Okay, it has significantly increased from in a 40-year period. Nó đã gia tăng đáng kể từ 30-90% trong vòng giai đoạn 40 năm 1920 đến trong giai đoạn này in a 40-year period of 1920 to 1960. Then slowed down and lại get got rồi, cái này là văn nói nè, this is spoken language. Get got is very spoken language, rất văn nói. And reached. Thầy, nếu như mà thay vì mấy cái đấy ý là mình còn cái từ nào khác nữa thầy? Thay vì là đạt được đến 100%, có thể ghi là đạt được đến sự maximum, reach a maximum, achieve a maximum. Suy nghĩ đi, xem ra được cái gì em. Try to think. Ok. Nhưng mà đừng dùng từ max out giống trong game nha. Chết á. Don't use the word max out like in gaming. Cái thứ mà đã và đang gia tăng chậm chạp. What? Cái thứ mà đã và đang gia tăng chậm chạp là cái washing machine. Nên ghi rõ ràng cái thứ là thứ gì. Cái thứ, the thing, nó là một cái thứ gì, nó là một cái gì đó mà nó rất là chung chung. Okay. It's very vague to
to say the thing. What thing? The object. Or the device. It's better to say the device. Tốt hơn hết là dùng cái chữ thiết bị trong, tại vì nó giống trong bài. It's similar to what they use in the essay. The device that has been increasing slowly. Mà thiết bị thì không có gia tăng chậm chạp. Nó là con số sử dụng thiết bị mới đúng. It's the number of device. Nó chính là con số nó mới gia tăng, chứ cái thiết bị nó không gia tăng. The device cái thiết bị mà đã trải qua một cái sự gia tăng chậm đi, that has experienced a slow increase đi. A device that has experienced a slow increase đi. Một cái thiết bị mà nó đã trải qua một cái sự gia tăng chậm là cái washing machine. Nghe nó hợp lý hơn không? It's much more logical when you say a device, the device, một cái thiết bị, a device. Because you are introducing this first time, đưa ra cái điều này lần đầu tiên. Thiết bị nào? Tôi không biết. We don't know what device we're talking about. So use an, okay? Indefinite articles. Dùng mạo từ không xác định khi mà mình nêu một điều gì đó người ta chưa biết lần đầu tiên. Use an indefinite article, an, when you mention something for the first time. Slow increase is the washing machines. Chỗ này phụ thêm nè, ý phụ thêm nè. From 40 to in 99 years and và cái chỗ này cái gì giảm? Tại vì phía trước này em đã ghi là cái thiết bị. Cái chủ ngữ thiết bị. The subject here is the a device. So here you have to say the number decrease a little. Huy hiểu không? Tại vì cái chủ ngữ đầu tiên câu này nó là cái thiết bị chứ không phải là con số. Cho nên em phải dùng một cái chủ ngữ khác. Here you need another subject. Nó làm ok. Nó không hợp logic. Tại câu này nó đã có cái chữ thiết bị đằng trước là chủ ngữ chính rồi. Cho nên chỗ này có động từ mới như này, em phải có chủ ngữ mới là cái con số thì nó mới giảm. Em hiểu không? Dạ vâng. Okay. Nó make sense, mọi thứ nó phải logic lắm á, chứ không phải là viết vớ vẩn sao được đâu. And có thể dùng chữ it cũng được. I think here it can be used to refer to increase, a slow increase here. Cái chữ it này có thể dùng để nhắc tới cái a slow increase này, để refer lại cái chữ slow increase này. Nó đồng nhất cái động từ nha. Thể nào có đồng nhất nha. You need to have this like the verb you use need to be consistent, like past tense, past tense, past tense, or verb ing, verb ing, verb ing. Nó phải cùng cái dạng như vậy, nó consistent. It had decreased a little and rose again. Tại vì decrease nè, rose nè. Dạ, ok. Các bạn nên coi đi coi lại mấy cái video nha. Tại vì có nhiều cái lỗi á, thầy nói nhiều khi các bạn bây giờ xong rồi ra khỏi lớp các bạn quên ngay lập tức. You need to rewatch this video afterward, otherwise you forget it all. In addition, number of hours per week. What? Tại sao em dùng hiện tại tiếp diễn đây? Why use present continuous here?
strongly plunge. Perhaps thì đúng hơn. Say again. Ý là em bị sai cái chỗ percent hơn này. Tại vì yes. Then it decrease này mới đúng nè. Then it still decrease, but cái chữ still là để làm cái gì? Sau đó nó vẫn giảm. Then it decrease, but you do not need this. Decrease but slow down. Giảm nhưng mà nó chậm lại, tức là sao? Có một sự giảm chậm. Then it decrease slowly. Decrease but slow down means it decrease slowly. And reached 12 hours per week. And okay. Okay, but let's see if we have enough word count. 176, 176. Alright, but still, you need to write more for the second graph. Nên viết nhiều hơn vào cái biểu đồ thứ hai. And nói chung là bài Huy phạm lỗi sai chỉ trích y chang như là bài trên của Bảo rồi đó. Huy, you made a lot of mistakes, a lot of different mistakes, even more than about it, yeah. I think it's a band 5.5. Nghĩ là khoảng 5.5 đó, I think. Tại vì nó bị cái sự lủng củng của một bài, I think. Không có mạch lạc này. Nó lủng củng tại vì cái cách sử dụng từ của em nó nhiều khi nó tùm lum á. Cách em chọn từ, chọn sai chủ ngữ các thứ nó làm lủng củng rất là nhiều, cho người ta sẽ bị hiểu lầm, người ta sẽ không hiểu lầm là rớt xuống ban năm rưỡi ngay. Because the way you use the word, the subject choice wrong, it make people confused. And they misunderstand it, then your grade will drop to 5 or 5.5. Be careful. Now, Laman, your turn, Laman. Hello. Yeah. The increase and decrease of percentage. What? Đến đây mãi mới có động từ hả? The increase and decrease of percentage of users. Người dùng with logical devices and the quantity. Hai cái này được show ra phải dùng số nhiều. These are the two things, so are shown plural, số nhiều. Ok, we can see rồi. Phạm phải lỗi về giọng điệu. Tại sao sử dụng personal pronouns đại từ nhân xưng quá nhiều. See? Có một chữ we nè đó. Remember, you do not use personal pronouns much in writing, okay? Because it makes the message much more personal and not what we want to have, okay? Nó không phải cái mà chúng ta muốn có. Chúng ta có thể thấy được một cái sự gia tăng mạnh, có thể thay bằng gì? Đã có một sự gia tăng mạnh. In a short amount of time. Lại đụng cái amount of time lặp lại nè, repeat amount of time here.
I think it's better to change it to hours. Số lượng giờ đi. I pressed the wrong button. And there was a constant drop in the hours spent for housework in a year in about 100 years. What? Trong một tuần, trong khoảng 100 năm. Nè, em đọc lại câu này đi. Đã có một cái sự giảm đều đặn trong cái số lượng giờ dành cho làm việc nhà trong một tuần trong khoảng 100 năm. Trong một tuần trong khoảng 100 năm. Có vấn đề gì? What's the problem? In a week, in about 100 years. What's the problem here? Trong một tuần, trong khoảng 100 năm. Tôi sẽ chẳng hiểu. So, if you write like this, confusion. Đó, sự people will be like, what? Ta không hiểu. They don't understand this part. In a week, in about 100 years. Không phải là trong một tuần nữa, mà là trong nhiều tuần. Mỗi tuần. Weekly. Just use the word weekly. Mỗi tuần. It's weekly. In trong một cái khoảng thời gian nghiên cứu là 100 năm. In a 100-year period. Đó, nó là cái tính từ ghép như thế này. Để bổ nghĩa cho period, it's a compound adjective. A 100-year period. Trong một cái khoảng là 100 năm. In a 100-year period. Nhìn chung đã có một sự ok. The first, tự nhiên cái the first, cái đầu tiên. Firstly. Trời ơi, các học trò của tôi. Sự xuyên thì cũng có đấy, nhưng mà sự kỹ thì không. Wow. Ôi, các học sinh nam của tôi. Các bạn ấy luôn chạy trước sự kỹ càng của các bạn. Wow. That's a way to say là các bạn không kỹ chút nào. Imagine TRAN to washing machines. Dấu phẩy. Washing machines had the lowest percentage. Đúng rồi đó. Không có khoảng cách. Cái beside này là bên cạnh theo kiểu vị trí vật lý nha mọi người. Còn cái beside có s này mới là cạnh việc gì đó. You have to use the right besides, okay? Beside without s is used to describe a physical position of something. Like I am beside you now. Tôi đang ở bên cạnh bạn bây giờ. Beside with s is used to say another idea. Để nói một cái ý tưởng khác, một cái ý khác. Another idea, opinion. Besides refrigerator and vacuum cleaner. It's just 3% to 1960. What? Sai tùm lum đó. Chỉ có 3% vào năm 1960 thôi. Trời ơi, sai tùm lum vậy. Just 3% by 1960 had extremely increased. Fold 30 lần. What the hell? Cái gì thế này? Em đọc, mấy bạn hiểu câu này không? You understand this one when you read it? Em lộn rồi, không có chữ fold. Not just that. Còn nữa, chưa hết. It's not yet. It had low what? What is low down? Low down là gì? What? Low down, what? Đó, em thấy slow down hả? Người ta đọc ta không hiểu. Là bị trừ điểm còn 5.5, 5 chấm thôi. Là cùng thôi. Slow. When people read it, people don't understand it. Band 5.
5.5 maximum. Anyway, slow down. chỉ 3% vào năm 1980 và nó gia tăng 30 lần hả? Nó gia tăng 30 lần cho đến năm 1980. Thì mình có thể ghi là được theo sau bởi một sự gia tăng 30 lần. We can say that followed by a 30 time increase. Được theo sau, followed by, được theo sau bởi, followed by a 30-fold increase. Until it reached 100%. Được theo sau bởi một sự gia tăng 30 lần cho đến khi nó đạt được 100%. Nghe ổn không? Followed by a 30-fold increase until it reached 100%. Được theo sau, followed, được theo sau, dạng bị động mà. Passive, followed. Rồi, câu này nữa, các bạn nghe có hiểu không? You understand this sentence? No? What the flash rise? What it is refrigerator begins. Đọc hiểu là chết liền luôn á. I don't understand it. It's weird, isn't it? So it is. Mình chắc mà nói it is so that cái gì đó chứ em thấy is refrigerator. Nói chung là sai văn phạm nó tùm lum á. It's like it's everywhere. No, I don't understand it. Em hiểu cái ý bạn này rồi, nhưng mà giống như bạn nói tiếng Việt á thầy. Nhìn như một sự gia tăng lẻ của máy giặt. Nó là tủ giặt bắt đầu với 30% đụng tới 100%. Đó, kiểu vậy đó. Được Dạ, show em ra hiểu. bởi nhưng mà cái chuyện mà dịch tiếng Việt tiếng Anh nó sẽ sai tùm lum hết á. Để When là you translate from Vietnamese to English, it's like a lot of problem can arise. yes. Nhưng mà đọc này không hiểu gì hết á. I don't understand at all. Tôi biết sửa sao luôn á. I have no idea how to fix that. Really, I have no idea how to fix that. Hỏi. What? The last one continuous. Ôi, sửa bài chọc trò đôi khi là những nguồn cội của sự confusion. Nguồn cội của sự rối trí. I have no idea what they say sometimes. It slowed down after it slowed up. Đã slow down after it slowed up là sao không hiểu? I don't understand what it means. Slow down after it slowed up. Mỗi cái dấu hỏi này đi. Trừ bao nhiêu đây? As a result, the increase. Cái này là bạn phải nói giống là nó là một cái trend hay cái gì đó. Oh yeah, I think you should do a trend or something like that. À, cái này nè, các bạn coi đi kỹ đi. Cái này thì nó nói ở một cái video rồi, cái vụ mà giả định á.
là sự gia tăng về phần trăm của thiết bị điện tử nó dẫn đến một cái sự giảm từ từ về số lượng lao động làm việc nhà. Cái này có đúng không? Cái đề bài này có nêu điều này không? Đúng. Is this one what the essay told you? No, it's not. This is something you assume. Đây là cái mà mình giả định là không đúng nha. Này Tại mình vì không được lấy ý kiến của mình. không được yêu kiến của mình ở trong task 1 của như cái này nha. You cannot write your opinion in task 1 writing, remember, because this is a report form. Cái dạng report, dạng tường thuật mà. Yeah. And this is not something that is true, because from 1920 to 2000 and something, people, they work a lot more, and there's a lot of things that can happen. Có rất nhiều thứ có thể diễn ra từ 1920 cho đến 2019 nha em. Nhưng mà không có chắc được là cái chuyện gia tăng về sử dụng thiết bị điện nó lại dẫn đến sự giảm về hours of housework. This is not a good assumption. I told you already. Không, Lam Anh hỏi thiệt, Lam Anh đã coi hết 2 video thầy xong chưa, xong mới làm cái này. Hỏi thiệt lắm. Em coi có một video There you go. Đó lý do tại sao em mới có một video thôi, em mới phạm phải một đống lỗi như vậy. You should have watched both videos before you do this. Một cái là để hướng dẫn cách làm bài, một cái là để sửa những cái lỗi các bạn lớp trước đã phạm phải. Thì em sau 2 video đó em mới đặt bút em làm cái này. Xong em coi đi coi lại hoài. Đó, em thấy chưa? Nó có lý do tại sao thì kêu phải coi cả 2 video là như vậy đó. Trời đất ơi, khổ thân ghê chưa. Full ED nè, trời ơi. Wow, it failed. Full ED. Trời ơi, viết tắt nha. Không được viết tắt nha. You cannot write abbreviation, okay? Ủa, khoan. Cái hour sẽ nằm đằng sau mới đúng chứ. Cái fail này mới đúng, sorry, nhầm. It fell from 1250 to 20 hours in slightly down to slightly down to 1920. Cái này là văn nói nè. Slightly down, go down, slightly down, slightly up, yeah. Spoken language. But I don't understand the last part. Cái phần cuối này ý em làm sao làm anh? Nó giảm dần dần xuống hả thầy? Là nó giảm dần cho tới năm 2019 đó thầy. Slightly decrease until 1919. Giảm dần cho đến 2019. Slightly decrease until 2019. Come on. Down, up. Đó, văn nói, spoken language. Slightly decrease. Say again. Thấy nhán thầy ơi. Banh ta long mà. Banh chưa. Anyway, nhưng có một cái được, đó là gì? Mặc dù nó tùm lum hết nhưng mà con người ta đọc á, người ta vẫn có thể nắm được một số ý chính chứ không hoàn toàn là nát bấy. Even though it's like there's a lot of mistake, but people can still understand somehow. Not this part, không phải phần này nha. Phần này đọc tôi không hiểu chết liền đó. Not this part. Okay, I don't understand this part. Even though, okay, there's a lot of problem, but maybe it's a band 5. Chắc phải band 5 á, 5.5 thì làm chắc 5 á, I think. But it's fine because this is of your first essay. You can improve, don't worry. Nói thiệt các bạn đừng có lo, cứ làm cái đúng cách của thầy chỉ là sẽ ổn thôi, ok? Slowly you improve, ok? Any question? No. Are you sure? Nè, nói là phải coi cả 2 video là có lý do tại sao đó nha. Trời ơi, đừng có lười. Hãy để cho sự siêng đi kèm với bạn, chứ bạn đừng đi trước sự siêng của bạn.
You know what it means, right? Ok. Đừng để sự siêng năng đi trước các bạn. Tức là mãi các bạn không chạm được sự siêng năng của mình. Ok, anyway, I think that's it. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.